Trong lớp, tôi trực tiếp gối đầu trên đùi Hoa Khôi ngủ thiếp đi, còn chảy nước miếng lên đùi cô ấy. Cảnh tượng này khiến nam sinh cả lớp muốn xé tôi làm 8 mảnh. Nhưng tôi tuyệt đối không ngờ Hoa Khôi lại mặc cho tôi nằm, còn dịu dàng sờ sờ đầu tôi nhìn khuôn mặt đập vào mắt, rơi nước mắt xúc động. Kiếp trước tôi đã phụ lòng người huynh đệ yêu tôi 60 năm, kiếp này tôi nhất định phải trói chặt cô ấy vào cạnh tôi, vì vậy tôi chuẩn bị lừa cô ấy sinh cho tôi một hài tử. Qua đêm, Tần Tiểu Ngư đang chuẩn bị mua vé về nhà, kết quả mẹ cô ấy gọi tới nói: mẹ cô và ba cô đi du lịch, kỳ nghỉ hè này tự mình sắp xếp đi. Tần Tiểu Ngư không nói gì cúp điện thoại, sau đó liền kích động nhìn lão Trần của tôi. Chúng ta thương lượng một chuyện, ba mẹ tôi ra nước ngoài, tôi ở nhà một mình, nếu không nghỉ hè tôi sẽ ở nhà cậu. Nhưng ngoài miệng tôi cũng không thể trực tiếp nói quên đi, tôi cũng không thể chịu đựng được cậu nên về sớm một chút đi. Tần Tiểu Ngư lắc lắc cánh tay của tôi: lão Trần, chúng ta là huynh đệ nha. Anh làm gì ghét bỏ tôi như vậy, có phải vì thích tôi ở cùng một chỗ với tôi rất khẩn trương, cho nên mới vội vàng đuổi tôi trở về như vậy? Tôi cười nghiêng ngả một tiếng: Tần Tiểu Ngư, cậu thật sự ẩm não hả? Tần Tiểu Ngư thấy đánh bài tình cảm vô dụng, vì thế bắt đầu vận dụng siêu năng lực. lão Trần, cầu xin anh, cùng lắm thì tôi trả tiền cũng được đi. Tôi 1 tháng cho anh 4.000, kỳ nghỉ hè 2 tháng 8.000, anh cứ để tôi ở nhà anh đi. Tôi sờ cằm gật đầu được. Vậy tôi suy nghĩ một chút. Tần Tiểu Ngư cao hứng nhảy lên: thật tốt, lão Trần, anh đáp ứng tôi liền biết anh là tốt nhất. Tôi ra vẻ bất mãn: Tần Tiểu Ngư, cậu nghe không hiểu tiếng Trung sao? Tần Tiểu Ngư hì hì cười: lão Trần kia, cậu chậm rãi suy nghĩ đi, suy nghĩ bao lâu cũng không sao. Tần Tiểu Ngư ăn xong, sau khi ăn xong liền bắt đầu biểu hiện tích cực, vừa rửa chén vừa làm gì, vừa rửa còn vui vẻ uống. Tôi cũng không biết rốt cuộc anh ta đang cao hứng cái gì, nếu anh ta chủ động đề nghị muốn rửa chén, tôi cũng có thể nhân cơ hội này nghỉ ngơi một chút. Lúc này điện thoại di động của tôi vang lên, sau đó điện thoại truyền đến một giọng nói rất dễ nghe của một người phụ nữ, đối phương là Quán Nét quyến rũ, nói chuyện hơn 10 phút. Tôi mới nhớ ra mấy ngày trước tôi dùng phần thưởng của hệ thống đầu tư vào một tiệm nét cúp máy, tôi liền chuẩn bị đi tiệm nét một chuyến. Lúc này Tần Tiểu Ngư cũng từ phòng bếp đi ra, hắn vừa rồi thu dọn bát đũa sạch sẽ, còn quét sạch một lần, cơ hồ không tìm ra bất kỳ tật xấu gì. Thật đúng là đừng nói Tần Tiểu Ngư trên người không có khuyết điểm của nhân vật chính trong lĩnh vực phim truyền hình, giống như cái gì ngạo kiều làm bộ các loại. Trên người cậu ấy đều có năng lượng tích cực, mỗi ngày đều vui vẻ giống như một quả hồ chăn, nhất là vừa rồi điên cuồng chạy đi thu dọn bát đũa, dáng vẻ giống như một con cún con. Lúc này em bóp eo nói với tôi: lão Trần, cậu mau khen tôi đi, vừa rồi tôi đã dọn dẹp sạch sẽ bát đũa, còn lau bàn bên trong một chút, xem tôi biểu hiện tốt như vậy, cậu suy nghĩ thế nào rồi, đồng ý để tôi nghỉ hè ở nhà cậu chứ? Thấy tôi không nói lời nào, Tần Tiểu Ngư lại là liên tục nói: nếu chê tiền ít, tôi có thể tìm ba tôi tống tiền một khoản. Tôi nhìn bộ dáng ngây thơ như vậy của Tần Tiểu Ngư, cũng giờ khóc giờ cười. Có thể ở cùng Tần Tiểu Ngư, vậy kỳ nghỉ hè này thú vị hơn nhiều, nhưng ngoài miệng tôi vẫn nói như vậy. Được rồi, chờ tôi suy nghĩ một chút. Tần Tiểu Ngư bĩu môi: lão Trần, sao còn phải suy nghĩ chứ? Ngay cả tiền cũng không gây ấn tượng với cậu sao? Sau đó cô ấy lại nghi hoặc nhìn tôi: đúng rồi, lão Trần vừa mới gọi điện thoại cho ai nha? Tôi cười: là một người bạn hẹn tôi đến quán cà phê đợi một chuyến. Tần Tiểu Ngư còn đang cân nhắc là bạn gì, tôi lại nói thêm một câu: đi siêu thị dưới lầu mua chút đồ dùng sinh hoạt đi. 2 tháng nghỉ hè này cậu ở cùng một chỗ với tôi, cũng không thể dùng đồ dùng sinh hoạt của tôi đi. Tần Tiểu Ngư vẻ mặt thật mơ hồ, gật đầu một lát sau mới phản ứng lại, vẻ mặt kích động cười: lão Trần, anh đồng ý cho tôi ở nhà anh nghỉ hè. Anh thật sự là người huynh đệ tốt nhất của tôi yêu anh, tôi biết anh sẽ không cự tuyệt tôi. Tần Tiểu Ngư vỗ vỗ ngực: Tần Tiểu Ngư, tôi là người khác không dám nói, nhưng nhân phẩm vẫn đáng tin cậy, huynh đệ vẫn huynh đệ, một xu không ít. Tôi thấy bộ dáng nghiêm túc của cô ấy, nhịn không được trêu ghẹo: đừng đập nữa, đã đủ nhỏ rồi. Quay lại không thấy. Tần Tiểu Ngư nửa ngày mới phản ứng lại, lập tức một bộ dáng hung dữ: lão Trần, mấy ý tứ của anh, có thể đừng nói tôi còn nhỏ, cậu cứ chờ xem đi, đợi lát nữa tôi liền đi mua chút sữa, mua chút đu đủ, mỗi ngày tôi ăn tôi cũng không tin. Đến lúc đó tôi dọa chết anh. Sau đó tôi và Tần Tiểu Ngư liền cùng nhau xuống lầu. Tần Tiểu Ngư đi siêu thị gần đó mua đồ dùng sinh hoạt, tôi thì bắt taxi đi gặp quản lý tiệm nét quyến rũ. Tôi cùng cô ấy trò chuyện 1 tiếng đồng hồ, trong nháy mắt đã đến giữa trưa. Tôi liền chuẩn bị đứng dậy trở về, cũng không biết Tần Tiểu Ngư lúc này có phải đã mua đồ dùng sinh hoạt trở về hay không, nhưng tôi càng tò mò hơn là Tần Tiểu Ngư có thật sự mua sữa và đu đủ hay không. Tôi nhớ tới bộ dáng và biểu cảm của Tần Tiểu Ngư khi nói lời này, có chút giờ khóc giờ cười. Khi tôi về đến nhà, tôi đã thấy Tần Tiểu Ngư thật sự mua một đống sữa và đu đủ. Hơn nữa một mình ngồi trên cầu thang cửa đơn vị, anh ta khổ sở chờ tôi hơn nửa tiếng đồng hồ. Sau khi oán giận tôi, Tần Tiểu Ngư tò mò hỏi tôi: lão Trần, anh vừa đi gặp ai? Tôi biết sao? Là đàn ông hay là nữ? Tôi còn chưa kịp trả lời, Tần Tiểu Ngư đã suy luận đủ loại khả năng. Lão Trần thành thật dặn dò: rốt cuộc anh đi gặp ai? Tôi thuận miệng trả lời: tôi không phải nói sao? Gặp một người bạn mời. Tiểu Ngư trừng mắt to: là bạn trai hay bạn gái à? Bây giờ tôi nghiêm túc hoài nghi anh đi làm cơ sở, dù sao mỗi ngày anh đều ở cùng một chỗ với một mỹ nữ xinh đẹp như tôi.
Nhưng cho tới bây giờ đối với tôi không có ý nghĩ gì. Tần Tiểu Ngư nói lời này tôi có chút giờ khóc giờ cười. Tần Tiểu Ngư, cậu có phải giàu bị bệnh không suốt ngày? Nghi ngờ tôi có mấy điều. Tần Tiểu Ngư cười hắc hắc, tôi chỉ muốn nhắc nhở anh, bên cạnh anh có một đại mỹ nữ như tôi, anh ngàn vạn lần đừng lạc lối, nếu như anh thật sự nói về bạn trai. Vậy thanh danh Tần Tiểu Ngư của tôi đều thối rữa, tôi cười trừ, tôi không hiểu chuyện gì liên quan đến cậu. Tần Tiểu Ngư nghiêm trang nói, đương nhiên có quan hệ với tôi à, chúng ta làm huynh đệ khác giới 3 năm, đúng không? 3 năm trung học chúng ta mỗi ngày đều ở cùng một chỗ, bất kể là đi ăn cơm hay làm bạn cùng bàn, thậm chí tan học đi vệ sinh đều cùng nhau đi. Nếu cuối cùng anh tìm được bạn trai cùng người khác chơi cơ sở hạ tầng, đây không phải là nói rõ tôi ngay cả một chút mị lực của phụ nữ cũng không có sao. Nếu truyền ra ngoài người khác sẽ cười chết tôi, Tần Tiểu Ngư nghiêm trang nói, cộng thêm lời khuyên thái quá như vậy. Minh họa liền đặc biệt hài hước, tôi bất đắc dĩ cười cười. Tần Tiểu Ngư, cậu nói lời này làm sao tôi nhịn được không cười. Cậu yên tâm đi, tôi không có khả năng bĩu môi như cậu nói. Sau đó rất tự ái nói tôi xinh đẹp như vậy, tôi không tin lão Trần anh đối với tôi một chút ý tứ cũng không có, khẳng định là miệng thị phi, ngượng ngùng thừa nhận. Những thứ này tôi đều hiểu được, tôi không nói gì cho Tần Tiểu Ngư một cước, cậu hiểu cái rắm, nhanh chóng xách đồ cậu mua về phòng đi. Nào nhiều lời như vậy, sau đó Tần Tiểu Ngư giống như một con sâu rắn, theo tôi về nhà, vừa đến phòng khách Tần Tiểu Ngư vội vàng rót một ly nước, uống lẩm bẩm, khát chết tôi, thứ nặng nề như vậy đều là một mình tôi xách về, lão Trần tôi lợi hại đi. Anh mau khen tôi. Lúc này Tần Tiểu Ngư nói rất nhiều, tôi thật sự rất khó tưởng tượng trước kia cô ấy một mình cô độc đến già làm thế nào để làm được. Mỗi lần nghĩ đến đây tôi liền một trận đau đớn lo lắng, sau đó tôi liền bảo cô ấy ngồi trên sofa nghỉ ngơi trước tiên đừng nói nữa. Tôi cũng ngồi trên ghế sofa trong phòng khách quét điện thoại di động. Tiếp theo tôi chuẩn bị thành lập một công ty, cho nên dự định trước tiên thuê một tòa nhà văn phòng thích hợp, tốt nhất là ở gần đó. Như vậy lúc tôi đến công ty cũng tương đối thuận tiện một chút. Tần Tiểu Ngư chú ý một chút thời gian, lão Trần, hiện tại đã khoảng 11 giờ trưa, hai chúng ta đi đâu ăn cơm trưa, nếu không đi lẩu đi, hoặc là ăn thịt nướng cũng được. Lão Trần, anh nói anh muốn ăn cái gì, buổi trưa bữa cơm này tôi mời anh a, chị đây có rất nhiều tiền. Tần Tiểu Ngư vỗ ngực nói, tôi cười tôi ăn cái gì cũng được. Tần Tiểu Ngư nhìn tôi thì ăn thịt nướng, chỗ đó có cá chép ngon. Đúng lúc này điện thoại di động của Trương Minh gọi tới. Trương Minh và Vương Soái là bạn tốt nhất của tôi ngoại trừ Tần Tiểu Ngư ra. Trần lão anh ở đâu, mau đến tiệm nét mở hắc ám, tôi và Soái tử đều ở tiệm nét quyến rũ rồi. Anh em chúng ta hảo hảo đánh một tá xếp hạng, cho anh xem kỹ thuật của chúng tôi rốt cuộc có bao nhiêu châu bò. Tôi suy nghĩ một chút, sáng nay ở nhà cũng không có chuyện gì, vì thế tôi liền đáp ứng. Chờ sau khi tôi cúp điện thoại, Tần Tiểu Ngư liền tò mò hỏi làm sao lão Trần, điện thoại này ai gọi, lại muốn ra ngoài sao? Đây mới là thời gian cả buổi sáng, lịch trình này của anh sắp xếp chặt chẽ như vậy, lão Trần ngươi còn nói không có yêu đương. Tôi nhìn Tần Tiểu Ngư nói là lão Trương cùng Soái tử bảo tôi đến tiệm nét mở hắc ám. Tần Tiểu Ngư thì vẻ mặt nghiêm túc, đồng thời yếu đuối hỏi có thể dẫn tôi đi cùng không? Tôi lớn như vậy còn chưa tới tiệm nét, cậu để tôi trải nghiệm một phen vui vẻ của người lớn đi. Tần Tiểu Ngư nói những lời này cho tôi đều có chút không biết. Tần Tiểu Ngư ngươi có biết mình đang nói cái gì? Đi tiệm nét mà thôi, cái gì gọi là trải nghiệm niềm vui của người lớn? Cậu dùng từ có thể bình thường một chút hay không? Tần Tiểu Ngư lại là vẻ mặt ngây thơ nhìn tôi. Làm sao lão Trần, anh làm gì dùng ánh mắt này nhìn tôi, không phải là muốn cầu xin anh dẫn tôi đi cùng sao? Huống chi hai chúng ta là huynh đệ, anh đi chơi không dẫn huynh đệ như vậy được sao? Tôi cũng giờ khóc giờ cười, tôi có nói không đưa cậu đi sao? Vừa nghe lời này, Tần Tiểu Ngư lập tức lộ ra nụ cười cao hứng, tôi biết anh đủ ý tứ, vậy chúng ta còn chờ gì nữa, bây giờ đi luôn. Tần Tiểu Ngư hiện tại rất hưng phấn, cô ấy có loại cảm giác dối cha mẹ lén lút làm chuyện xấu. Lão Trần, cậu biết không, đây là lần đầu tiên trong đời tôi đi tiệm nét. Đợi lát nữa nếu có chỗ nào không hiểu, cậu đừng chê cười tôi nha. Tôi nhìn Mời Tiểu Ngư cười hắc hắc không thành vấn đề, đợi lát nữa đến tiệm nét, tôi khẳng định sẽ cười nhạo cậu. Mời Tiểu Ngư nghe vậy hì hì cười, lão Trần anh thật tốt, nhưng cô rất nhanh đã phản ứng lại với lão Trần, anh cố ý chọc tôi tức giận đúng không, phải không thể nói theo tôi sao? Cô ấy bĩu môi, chúng ta mau đi đi, đừng để bọn họ chờ quá lâu. Sau đó tôi và Tần Tiểu Ngư bắt xe đến tiệm nét, tôi đi trước. Tần Tiểu Ngư đi trước như một người chấm nhỏ, đi theo phía sau tôi. Trương Minh và Vương Soái sau khi thấy tôi đến nói lão Trần rốt cuộc cũng tới. Sau đó bọn họ liền chú ý tới Tần Tiểu Ngư ở phía sau tôi. Tần Tiểu Ngư, Hoa Khôi Trường, sao lại ở cùng một chỗ lúc nào? Lúc trước chúng ta không phải đã nói xong sao? Muốn làm quý tộc độc thân cả đời sao? Tôi thấy bộ dáng kinh ngạc của hai anh em này cũng là bất đắc dĩ cười, các người nghĩ cái gì đây? Thuần túy đều là Tần Tiểu Ngư quấn chặt lấy tôi mới đáp ứng mang cô ấy tới. Tôi vừa dứt lời, Tần Tiểu Ngư liền dùng cánh tay đụng vào người tôi một cái. Cái gì gọi là ta đối với ngươi quấn quýt chặt lấy cậu, cái gì mà làm cho giống như tôi đang đuổi theo cậu. Tôi cười cười đi tới trước máy tính ngồi xuống, Tần Tiểu Ngư cũng cười hì hì ngồi xuống bên cạnh tôi. Trương Soái và Vương Minh liếc nhau một cái, đều hiểu cái này có gì giống với huynh đệ ở chung.
Tiếp theo tôi cùng hai anh em này chơi trò chơi một hồi, Tần Tiểu Ngư ngồi bên cạnh tôi toàn bộ hành trình nhìn tôi chơi. Cô ấy dứt khoát xé ra một gói mứt, sau đó xoa xuống một miếng nhỏ đút vào miệng tôi. Thế nào lão Trần, ăn ngon đi. Một màn này làm cho Trương Minh và Vương Soái bên cạnh đều nhìn mà hâm mộ chết. Đây là một đợt 5 sát thủ của tôi, khiến Tần Tiểu Ngư sửng sốt, cô ấy vui vẻ kêu lên lão Trần lợi hại như vậy nha. Tiếp theo hướng dẫn tôi chơi nữa, dạy tôi đắc ý cười cười minh á. Sau đó toàn bộ hành trình tôi kiên nhẫn gọi Tần Tiểu Ngư trực tiếp dẫn cô ấy cầm một đợt thắng liên tiếp. Chỉ chốc lát sau đã đến hơn 11 giờ trưa, Tần Tiểu Ngư nhìn tôi nói lão Trần, bụng tôi đã đói bụng, chúng ta đi ra ngoài tìm một nhà hàng ăn một bữa cơm đi. Tôi cười đáp ứng, sau đó cùng Tần Tiểu Ngư trực tiếp đến một quán nướng đối diện quảng trường. Nhưng câu đầu tiên Tần Tiểu Ngư sau khi vào cửa đã khiến tôi kinh hãi tại chỗ.